Không sinh ra ở làng nghề truyền thống, đến với lụa đơn thuần là tình yêu và đam mê, Mai Anh đã sáng lập nên thương hiệu thời trang Tăng, cho ra mắt nhiều bộ sưu tập độc đáo. Chị là Tăng Mai Anh và hiện tại chị đang làm kinh doanh về lĩnh vực thời trang và chất liệu chủ đạo của chị là nhung lụa truyền thống. Tăng là một thương hiệu thời trang khá non trẻ, được thành lập từ tháng 6 năm 2022. Tuy nhiên, quãng thời gian để chuẩn bị cho đến ngày ra mắt thương hiệu mất gần 1 năm rưỡi. Đó là hành trình Mai Anh tìm hiểu về chất liệu, tìm kiếm đơn vị đối tác cung cấp các nguyên liệu để sản xuất lụa và thành lập nên một đội ngũ riêng. Mai Anh luôn muốn Tăng khi ra mắt sẽ được hiện diện với sự chỉn chu và hoàn hảo nhất. Qua phần giới thiệu ở đầu thì chắc là em đã hiểu một phần lý do vì sao mà chị đặt tên thương hiệu là Tăng. Đấy, cái mà mọi người nhận ra rõ nhất thì Tăng chính là phần họ của chị. Mọi người thường hay gọi nhau bằng một cái tên, nhưng mà cái tên cũng chỉ là đứng sau cái họ thôi. Thế nên đối với chị, cái gốc rễ và cái cốt lõi nhất đó chính là dòng họ của mình, là cái cốt lõi ở đây chính là gia đình, và những cái sự cố gắng ở mặt kinh doanh hay là đạo đức con người, mọi sự cố gắng của mình đều là mong muốn vun đắp cho cái gốc rễ là gia đình đấy. Thế nên đấy là lý do thứ nhất mà chị chọn Tăng là tên của thương hiệu. Và có một lý do thứ hai, cái này thì cũng rất là duyên, bởi vì khi mà chị khởi tâm chị làm thương hiệu Tăng thì chị muốn làm về lĩnh vực pháp phục. Và từ Tăng thì nó lại có một cái ý gợi mở rất là duyên đối với lĩnh vực Phật pháp, Phật giáo. Tại Tăng, Mai Anh và đội ngũ nhân viên tập trung phát triển các sản phẩm từ lụa như áo dài, váy, quần, khăn choàng. Có 2 dòng sản phẩm chính, một là pháp phục, tức là các sản phẩm phù hợp mặc khi hành lễ, 2 là các sản phẩm thời trang với tính ứng dụng cao như váy, áo dài, áo choàng, phù hợp đi chơi, đi tiệc, đi làm. Đặc biệt, Tăng có các loại khăn nhung thêu tay với các mẫu độc quyền mang nhiều ý nghĩa. Đây chính là một trong những điểm khác biệt của Tăng. Đối tượng khách hàng chính của Tăng sẽ là những người phụ nữ trong tầm tuổi từ 30 đến 40 tuổi. Đó là khách hàng đích của Tăng. Tuy nhiên thì về khách hàng mục tiêu thì chị và team của Tăng vẫn mong muốn là mình quảng bá được thương hiệu đến những người trẻ nhiều hơn. Bởi vì chị biết là thực ra nhung và lụa thì ít người từ chối được lắm. Ai cũng sẽ yêu thích thôi, nhưng mà những người trẻ người ta yêu thích về nhung lụa nhưng người ta lại chưa có nhiều sự hiểu biết về nhung lụa, nên người ta chưa dám thử đối với cái chất liệu này. Còn những người phụ nữ 30 đến 45 tuổi là cái độ tuổi mà người ta đã đằm hơn, chín hơn và có đầy đủ điều kiện về mọi mặt. Và người ta khi đấy là cái độ tuổi mà khi người ta tiếp xúc với nhung lụa, người ta sẽ giống như là tìm thấy được chân ái của đời mình. Và có một câu mà chị vẫn thường hay nói là nếu đã mặc nhung lụa tơ tằm rồi thì khó để quay đầu lại với các chất liệu khác. Sợi tơ mong manh nhưng vô cùng bền chắc. Người làm ra sợi tơ nâng niu bao nhiêu thì đến tay người thiết kế và người mặc cũng cần nâng niu bấy nhiêu. Trước kia, lụa là loại vải dành riêng cho vua chúa mặc. Vải tơ lụa quý, mặc rất mát, nhẹ nhưng cũng rất bền. Khoác lên mình trang phục tơ lụa khiến bản thân càng thêm sang trọng. Tuy nhiên, khi làm ra loại vải này cũng có vài nhược điểm. Thợ vải sẽ không thể dùng máy cắt theo lô vải như vải công nghiệp mà phải lựa chọn kéo rất sắc, khéo léo cắt từng miếng vải một vì lụa rất trơn và dễ xô. Kỹ thuật cắt tay cần ở mức thợ lành nghề hoặc nghệ nhân mới giữ được form dáng như thiết kế. Thêu trên lụa cũng đòi hỏi kỹ thuật khác hẳn, sự tỉ mỉ, dày công, lành nghề, kỹ thuật cao là những giá trị vượt thời gian mà các sản phẩm nhung lụa từ Tăng đem lại. Kể từ khi thành lập, Mai Anh duy trì đều đặn việc làm mới các sản phẩm ở Tăng thông qua các bộ sưu tập như sắc sen, diễm, bộ sưu tập dành riêng cho áo dài, tứ hợp như ý, diện bích thu, xước ước, tịnh y, y diễm là 2 bộ sưu tập cho dòng pháp phục. Mỗi cái tên là một câu chuyện, một lời nhắn nhủ và thông điệp mà Mai Anh mong muốn truyền tải thông qua các mẫu thiết kế của mình.
bộ sưu tập mà mình tâm huyết nhất có lẽ là bộ sưu tập Sắc Sen. Đấy là bộ sưu tập ra mắt đầu tiên khi mà Tăng được ra mắt với mọi người, với công chúng. Đấy là bộ sưu tập mà chị đã ấp ủ rất là nhiều ngày tháng. Và nó có rất là nhiều cảm xúc ở khi ngay từ những cái ngày mà chụp hình cho bộ sưu tập ý thôi, và nhìn thấy những đứa con tinh thần của mình là những cái áo, cái đầm được mặc trên người bạn mẫu, mình thấy nó đẹp và cảm thấy rất là hạnh phúc. Trong tháng 8 vừa qua, Tăng đã cho ra mắt bộ sưu tập Diện Bích Thu gắn với sự kiện đặc biệt Trung Thu. Cuộc sống bây giờ khiến cho mình hời hợt hơn đối với cái dịp lễ Trung Thu ấy, nhưng mà thật ra thì nó rất là ý nghĩa. Đó là cái dịp lễ để mọi người gần gũi nhau hơn và mọi người dành cho nhau những cái sự quan tâm dễ chịu hơn đối với nhau. Và bộ sưu tập Diện Bích Thu được ra đời với cái cảm xúc trong trẻo về mùa Trung Thu như thế. Tuy nhiên thì cái từ diện bích nó lại là một từ rất ý nghĩa. Diện bích ra đời là sau cái tích của một vị sư Lạt Ma. Vị ấy quay mặt vào tường và thiền trong suốt 9 năm. Và cái việc mà vị tu sĩ ấy quay mặt vào tường thiền và tĩnh tâm như thế, người ta đặt cho cái tên là diện bích, và nó tương đương với cái từ tọa thiền ở trong Phật Pháp. Bởi thế mà những cái gì mà dành nhiều tâm huyết và dành nhiều dụng tâm của mình vào để mình làm thì sẽ được gọi với cái tên diện bích. Và cái bộ sưu tập ấy cũng là một bộ sưu tập mà Tăng dành rất là nhiều tâm huyết để hoàn thiện lên sản phẩm. Từ những đường thêu, từ những thiết kế, và chú trọng đến cái việc là làm sao để cho cái chất liệu của mình nó được phô diễn ra nhiều nhất và được mọi người cảm nhận nó chân thật nhất. Trong thời gian tới, Mai Anh sẽ cho ra mắt bộ sưu tập Hà Nội và Tăng. Trong bộ sưu tập này, Tăng sẽ chụp chủ yếu là áo dài và tính ứng dụng sẽ cao hơn. Những tà áo dài của Tăng sẽ tung bay trên các nẻo đường quen thuộc của Hà Nội. Cái Hà Nội và Tăng thì chị muốn đưa tà áo dài của Tăng hiện diện ở một cách nó không phải là đơn sơ, không phải là đơn giản, mà là hiện diện một cách tinh tế và hài hòa nhất. Chị muốn cái tà áo dài ấy nó thâm nhập vào trong đời sống và trong phần thị giác của mỗi người một cách không bị gượng ép, mà mọi người có thể ai cũng biết rằng là những năm vừa qua thị trường rất là ưu ái cái dòng áo dài cách tân. Nhưng mà chị là một người không hề thích áo dài cách tân. Nó làm mất đi những cái giá trị và những quy chuẩn, tiêu chuẩn của áo dài. Thì chị mong muốn là bộ sưu tập áo dài và Tăng sẽ là một bộ sưu tập gìn giữ được cái nét đẹp cổ truyền của áo dài, và đồng thời cũng là gìn giữ được cái giá trị của nhung lụa tơ tằm. Rồi mai có khi dài lâu